Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh cùng con trai đi mua sắm, hình ảnh gia đình ba người gây bão mạng xã hội. Bầu trời Bắc Kinh hôm ấy trong xanh hiếm thấy, ánh nắng vàng nhẹ như mật ong rải đều trên những con phố đông đúc, người dân đi lại, tiếng cười nói rộn rã, và giữa dòng người tấp nập ấy, một hình ảnh nhỏ bé nhưng lại khiến hàng triệu trái tim rung động. Gia đình ba người Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh và con trai cùng nhau đi mua sắm. Không ai nghĩ rằng sau bao năm xa cách, họ lại xuất hiện bên nhau như thế, bình dị, ấm áp như chưa từng có khoảng cách nào tồn tại. Triệu Lệ Dĩnh mặc một chiếc áo len trắng đơn giản, tóc búi cao gọn gàng, đeo kính đen nhẹ để tránh bị nhận ra. Phùng Thiệu Phong thì chọn phong cách năng động, áo khoác jean xanh, đội mũ lưỡi chai. Còn bé Phùng Tư, con trai họ, mặc áo khoác đỏ, đôi giày trắng nhỏ xinh, chạy lon ton giữa bố mẹ. Cảnh tượng ấy, tưởng chừng bình thường, lại khiến cả mạng xã hội Trung Quốc như nổ tung. Theo một vài người hâm mộ có mặt tại trung tâm thương mại, họ nhìn thấy Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng con trai tại khu vực dành cho trẻ em của một cửa hàng nổi tiếng. Cả ba người đang đứng chọn đồ chơi, và điều đáng chú ý nhất là cách hai người họ đối xử tự nhiên như vợ chồng. Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng cúi xuống hỏi con thích con robot này à? Cậu bé gật đầu lia lịa. Phùng Thiệu Phong đứng bên cười, rồi nói, vậy bố mua cho con, nhưng con phải hứa không thức khuya nữa. Dạ, con hứa. Cậu bé reo lên. Người chứng kiến kể lại rằng Triệu Lệ Dĩnh khi ấy nhìn hai cha con, ánh mắt cô dịu dàng đến lạ, như thể trong khoảnh khắc ấy, mọi vết nứt năm xưa tan biến. Một phen nữ tình cờ đi ngang đã chụp lại được vài bức ảnh. Trong ảnh, Phùng Thiệu Phong đẩy xe hàng, Triệu Lệ Dĩnh đi bên cạnh, còn cậu bé nắm tay cả hai người. Bức ảnh ấy sau khi được đăng lên mạng, chỉ trong vài phút đã thu hút hơn 10 triệu lượt xem, kèm hàng trăm nghìn bình luận xúc động. Họ vẫn là gia đình trong tim chúng ta. Cái nắm tay của đứa trẻ ấy đã nối lại mọi yêu thương, mong rằng họ thật sự đang quay lại. Cộng đồng mạng như vỡ òa. Từ khóa Triệu Lệ Dĩnh Phùng Thiệu Phong gia đình ba người ngay lập tức leo lên top 1 hot search Weibo suốt nhiều giờ liền. Từ sau khi tuyên bố ly hôn, Triệu Lệ Dĩnh vẫn giữ thái độ im lặng và tập trung vào công việc. Cô hiếm khi nhắc đến chuyện riêng tư, chỉ nói rằng tôi muốn con trai lớn lên trong tình yêu thương, dù cha mẹ có như thế nào. Phùng Thiệu Phong cũng từng chia sẻ trong một cuộc phỏng vấn, làm cha dạy tôi biết hy sinh, tôi mong con luôn có cả cha và mẹ bên cạnh. Vì thế, dù không còn là vợ chồng, họ vẫn cùng nhau chăm sóc con, cùng đưa con đi học, cùng tham gia các hoạt động thiếu nhi. Chính sự chín chắn và văn minh ấy đã khiến công chúng càng thêm khâm phục. Và lần xuất hiện mới đây ở trung tâm thương mại chính là minh chứng sống động nhất rằng giữa họ vẫn còn sợi dây gắn kết không thể cắt đứt. Theo nguồn tin thân cận trong giới giải trí, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong thời gian gần đây thường xuyên liên lạc hơn trước. Họ cùng bàn bạc về việc chọn trường cho con trai, thậm chí còn cùng tham dự vài buổi gặp mặt bạn bè cũ. Một người bạn tiết lộ cả hai đều trưởng thành hơn sau biến cố, họ không còn trách nhau nữa, mà học cách hiểu nhau hơn. Có lẽ, thời gian đã làm điều mà lời nói không thể, nó khiến hai trái tim từng tổn thương biết cách dịu dàng lại. Một video ngắn do người qua đường quay được lan truyền chóng mặt trên mạng, trong đó Phùng Thiệu Phong đang ngồi xổm buộc dây giày cho con trai, trong khi Triệu Lệ Dĩnh đứng cạnh, cúi đầu mỉm cười. Hình ảnh giản dị ấy khiến dân mạng bình luận đây là điều đẹp hơn mọi tấm ảnh quảng cáo, một khoảnh khắc thật sự của tình yêu. Họ không cần nói lời ngọt ngào, chỉ cần ở bên nhau là đủ. Một tài khoản bình luận sâu sắc hơn, có lẽ họ đã học được rằng tình yêu không phải là tìm một người hoàn hảo, mà là học cách yêu thương người mình từng làm tổn thương. Ngay sau khi những bức ảnh được lan truyền, hàng loạt tờ báo lớn như Sina, Sohu, Neta đồng loạt đưa tin, các trang tiêu đề rầm rộ Phùng Thiệu Phong Triệu Lệ Dĩnh tái hợp, gia đình nhỏ của làng giải trí, khiến cộng đồng mạng tan chảy. Trước làn sóng tin tức, phía đại diện hai nghệ sĩ đều từ chối bình luận. Tuy nhiên, điều đó lại càng khiến cư dân mạng tin rằng không có lửa làm sao có khói. Một nhà báo nhận xét nếu họ chỉ là đồng nghiệp, họ đã không tự nhiên như thế. Nhưng nhìn cách họ chăm con cùng nhau, rõ ràng đó không còn là khoảng cách của hai người xa lạ. Có người từng nói tình yêu thật sự không cần phô trương, nó chỉ cần tồn tại lặng lẽ mà bền bỉ. Câu nói ấy đúng với Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh hơn bao giờ hết. Không còn những lần cùng dự lễ trao giải, không còn những cái nắm tay trước ống kính, thay vào đó là sự xuất hiện giản dị trong một buổi mua sắm cùng con. Chỉ vậy thôi mà cũng đủ khiến người ta cảm nhận được tình thân, tình yêu và cả hy vọng về một sự đoàn tụ. Bé Phùng Tư dường như hiểu được vai trò của mình. Trong đoạn video khác, cậu bé nắm chặt tay mẹ, rồi quay sang kéo tay bố, đặt hai bàn tay của họ lại gần nhau. Cử chỉ vô tư của đứa trẻ khiến ai xem cũng nghẹn ngào. Một bình luận được chia sẻ rộng rãi nhất viết, đôi khi một đứa trẻ chính là phép màu mà Thượng Đế gửi đến để hàn gắn những trái tim đã từng tổn thương. Và thật vậy, nhờ cậu bé, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong lại có dịp nhìn thấy nhau bằng ánh mắt dịu dàng như thuở ban đầu. Weibo, Douyin, Seongsu, tất cả đều tràn ngập hashtag về họ. Fanpage Phong Dĩnh Family hoạt động trở lại với hàng triệu bài đăng mới. Nếu họ tái hợp,
đó sẽ là cái kết đẹp nhất cho câu chuyện cổ tích mà chúng ta từng chứng kiến. Tình yêu thật sự không biến mất, nó chỉ đang đợi đúng lúc để quay về. Nhiều người còn dựng lại cảnh tượng họ đi mua sắm bằng hoạt hình, video fanmade ghép nhạc nền lãng mạn. Cộng đồng mạng không chỉ dõi theo họ tin rằng hạnh phúc vẫn có thể trở lại. Đêm hôm ấy, khi trở về nhà, một tài khoản được cho là của Phùng Thiệu Phong đăng dòng trạng thái ngắn gọn: hôm nay, nụ cười của con là món quà đẹp nhất. Ngay lập tức, Triệu Lệ Dĩnh cũng chia sẻ một bài đăng khác có những niềm vui nhỏ, nhưng đủ khiến tim ấm suốt mùa đông. Cư dân mạng không cần thêm lời xác nhận nào nữa, chỉ 2 câu nói ấy thôi, đủ khiến người ta tin rằng họ đang dần bước lại gần nhau. Buổi tối, bé Phùng Tư nằm giữa bố mẹ, líu lo kể chuyện: hôm nay con thấy bố chọn áo cho mẹ đẹp lắm, bố chọn màu mẹ thích nhất. Triệu Lệ Dĩnh khẽ cười: bố con tinh ý mà. Phùng Thiệu Phong nhìn cô, ánh mắt anh hiền và ấm: anh chỉ nhớ những điều em thích, dù lâu rồi không được làm cùng. Cô im lặng, rồi nói nhỏ: có lẽ một vài điều không bao giờ phai. Cậu bé không hiểu hết, chỉ biết vòng tay ôm cổ cả hai người. Giây phút ấy không cần ánh đèn sân khấu, không cần ống kính paparazzi, chỉ có một gia đình nhỏ, 3 trái tim cùng đập chung một nhịp. Ngày hôm sau, tờ Sina đăng bài viết bình luận: có thể họ chưa thấy hợp, nhưng ít nhất họ đã tìm lại được cách ở bên nhau vì con, và vì chính họ. Còn khán giả, những người từng đau lòng khi họ chia tay giờ chỉ mỉm cười. Bình luận đơn giản: chúc họ hạnh phúc. Chỉ cần 3 người họ cười, chúng ta cũng thấy ấm lòng. Câu chuyện về một buổi đi mua sắm tưởng chừng bình thường lại trở thành tin nóng lan truyền khắp mạng xã hội, không phải vì họ là ngôi sao, mà vì mọi người nhìn thấy trong họ hình ảnh của chính mình, những người từng yêu, từng tổn thương, nhưng vẫn tin vào phép màu của sự đoàn tụ. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, dù đi qua bao sóng gió, vẫn đang học cách mỉm cười bên nhau. Và khi họ cùng nắm tay con trai giữa dòng người, ánh nắng chiều rơi trên mái tóc, đó chính là khoảnh khắc hạnh phúc nhất, giản dị mà chân thành. Falls down like endless tears, but your voice, it soothes my fears. Even when the night is cold, your warmth is the truth I hold. Every moment like a dream, life's a movie we redeem through the trails that time.